cho nước nó chiêm ba lại chiêm nơi nào nó chiêm ba pha nữa rồi thằng cái bà thua bà bỏ bà thua rồi gì à lưới con nhà bài vô bớt vô đi ăn em gì họ đi bớt là số vô cái bớt từ mà đang sống rồi cái gì áo này làm chém nó đây bây giờ ăn được làm chém nó yeah. Còn cái can đấy cái đáy cái can đấy tôi sẽ đi thì sạch chỗ bán nó sạch đi sạch rồi nó đi tập cái chuyện mà nó ra được đặt vào lâu đấy họ đặt chặt nó đi xa cái đi nữa tôi sẽ đúng rồi mà lại không cái giờ làm sao cái nhọc bơ crab không mình chú chuyện mặt đau cho khoan nhỉ sao lại đông đấy người khác làm tập đây cho con thôi ăn hơi khâu sành thì cà phê thì sao cũng là khâu ăn cà phê được
tia mà thiên thà cái đai tia ở hôm ăn cái tay ở ngay Thôi đi khai ta ăn nó cái này như ta sạch không đang ăn hay đang cái xa kêu đã ngày xa tắt cái tay tắt phải khai ta thôi rồi lan tạm ra rồi sao nghe bơ mưa rồi luôn tiếp nữa khai này thôi thôi có phải thôi tham tận ngon vậy thôi tham tận ơi đấy việc ăn hơi mua lần riêng tập prey ở căn xa và ăn tập tôi tham tập con thì tụi cái ăn mình chặt cả mình chặt rồi mình xong xuôi đặt ấy mình ăn đi stir một tí mình tê ăn ao không tê tan cho mình tê ao mình hai khá đây nữa thôi cái độ cầm mắm tê Thật là tiền Cơm ta hơn thì ngồi ở tại tập tầm Cơm ta tầm chứ Đấy nó đấy Nữa anh Nữa anh ba không áo mực nó chiêm